Chào bạn, có một hội viên có Mỹ làm về chủ đề lợi nhuận layoff tuổi 35. Mình không rõ ở Việt Nam tình hình ra sao, nhưng tại Trung Quốc thì đây là một vấn đề rất nghiêm trọng. Theo Wikipedia tiếng Trung, lợi nhuận tuổi 35 bắt nguồn từ chính sách xóa bỏ chính trị ngày già trong thời kỳ cải cách mở cửa của Trung Quốc, tức ưu tiên tuyển dụng cán bộ trẻ dưới 35 tuổi. Sau đó, khu vực Tây Yên cũng áp dụng tiêu chuẩn tuyển dụng này, thậm chí hình thành hiện tượng phổ biến là qua 35 tuổi thì sẽ bị sa thải. Theo nghiên cứu của hai giáo sư Trung Quốc Phân Hán Minh và Kiều Tâm Thành, họ phát hiện rằng độ tuổi vàng, tức là độ tuổi có thu nhập cao nhất của Trung Quốc đã giảm từ khoảng 55 tuổi vào năm 1990 xuống cùng khoảng 35 tuổi vào năm 2010, còn Mỹ thì duy trì quên mức 55 tuổi. Từ đó họ khẳng định lợi nhuận tuổi 35 thực sự tồn tại ở Trung Quốc. Theo phân tích của báo Nhân dân luận tập, lợi nhuận tuổi 35 hình thành vì cơ chế mức tương xứng giữa độ tuổi và năng lực trong thị trường. Cá nhân mình thấy đó là một cách dùng từ cố ý cao siêu để tránh xúc phạm cảm xúc quần chúng. Nói nôm na là sáng lộ những nhân viên không còn trẻ nữa vì sức lao động của họ có thể đã giảm xuống, không thể thích nghi với môi trường làm việc và công nghệ mới, đồng thời không có kỹ năng lối. Điều đó cho thấy môi trường lao động Trung Quốc thì coi trọng hiệu quả sử dụng chi phí lao động hơn là kinh nghiệm tích lũy của nhân viên. Bất kể bạn đã làm việc bao nhiêu năm, có bao nhiêu kinh nghiệm, chỉ cần công ty có thể tuyển tập lao động trẻ cùng nhiều sức lực, sẵn sàng tăng ca, dễ phụ thuộc mệnh lệnh, dù không có kỹ năng lối thì họ vẫn được ưu tiên hơn. Thế vì sao? Thật ra đạo lý này mình cũng đã giới thiệu trong video nói về bất động sản Việt Nam. Lúc đó mình đã lấy Nga và Trung Quốc làm ví dụ để trình bày rằng tư duy phát triển kinh tế của cả hai nước là trồng năng lực mà khinh lao động, tức là coi sức lao động như một loại năng lực để tiêu hao, cân nhắc số lần lao động nhiều hơn chất lượng lao động, nghĩ rằng càng tiết kiệm chi phí lao động, càng nâng cao năng suất lao động thì càng tốt. Điều đó khác với tư duy phát triển kinh tế của phương Tây là trồng lao động mà khinh năng lực, tức là coi trọng chất lượng lao động nhiều hơn số lần lao động, nghĩ rằng thay vì cân nhắc tỷ lệ giữa chi phí và năng suất, tốt hơn là cân nhắc việc thúc đẩy đổi mới sáng tạo của lao động, vì sự đột phá công nghệ sẽ tạo nên giá trị nhiều hơn hẳn. Theo lẽ thường, một người càng tích lũy kinh nghiệm thì càng có khả năng đổi mới sáng tạo, nhưng trong môi trường Trung Quốc vốn không cần suy nghĩ đổi mới sáng tạo, chỉ cần bắt chước công nghệ tiên tiến của nước ngoài rồi tiến hành sản xuất hàng loạt với chi phí siêu thấp, thậm chí bất chấp dừng lỗ trong giai đoạn đầu nhằm chiếm được thị trường và đẩy đối thủ ra khỏi cuộc chơi. Vì vậy, so với những nhân viên lớn tuổi giàu kinh nghiệm thì những người trẻ không có nhiều chính kiến, sẵn sàng cả bộ sĩ diện để bắt chước đối thủ và cùng nhiều sức lực làm việc sẽ phù hợp hơn với chiến lược sinh động của thị trường Trung Quốc. Nếu Việt Nam cũng giống với Trung Quốc có lợi nhuận tuổi 35 thì mình xin khẳng định rằng năng lực bắt chước và tính chủ khó của người trẻ Việt Nam chắc chắn thua xa người trẻ Trung Quốc. Các ông chủ Việt Nam tốt hơn nên tuyển dụng người trẻ Trung Quốc. Bây giờ có rất nhiều người trẻ Trung Quốc không tìm được việc làm. Mình tin rằng chỉ cần bao ăn ở cho họ, dù tiền lương ít hơn, họ cũng sẵn sàng sang Việt Nam làm việc. Còn nếu muốn tránh khỏi lợi nhuận tuổi 35 thì tất nhiên phải học theo tư duy phương Tây là thúc đẩy đổi mới sáng tạo từ lao động. Và cái mà mình có thể bổ sung trong video hôm nay là phát triển văn hóa nghệ thuật, hay nói là văn hóa trung lưu. Tiếp theo, mình sẽ lấy Nhật Bản và nước Anh làm ví dụ để trình bày rằng điều đó có thể được diễn tả bằng kết nối truyền thống. Cuối cùng sẽ lấy khoa hơ lục của Trần Thái Đông để bàn luận rằng đó có thể là một tài nguyên truyền thống cho người Việt hiện nay.